Chủ tịch Hội chữ thập đỏ Việt Nam Thủy Tiên không vi phạm pháp luật. Theo bà Nguyễn Thị Xuân Thu thì không nên quá khắt khe khi một người có tấm lòng nhân hậu như ca sĩ Thủy Tiên đứng ra giúp đỡ đồng bào. Và về mặt pháp luật thì việc này không hề vi phạm pháp luật một chút nào. Và trao đổi với phóng viên bên hành lang Quốc hội sáng ngày 23 tháng 10 thì đại biểu Nguyễn Thị Xuân Thu, Chủ tịch Hội chữ thập đỏ Việt Nam dành nhiều thời gian phân tích rõ về việc làm từ thiện của một số cá nhân tổ chức trong đợt lũ lụt ở miền Trung và nhắc đến trường hợp của nữ ca sĩ Thủy Tiên làm từ thiện thì bà Thu khẳng định đây là việc làm rất đáng trân trọng và nên khuyến khích. Một cá nhân làm rất rủi ro và vô cùng vất vả. Thưa bà, với tư cách là người đứng đầu một trong những tổ chức được vận động tiếp nhận các nguồn tiền ủng hộ, bà nghĩ như thế nào về việc một cá nhân đứng lên kêu gọi từ thiện nhưng không thông qua Mặt trận Tổ quốc, Hội chữ thập đỏ hay là một tổ chức nào khác? Trong thiên tai thảm họa thì những ai có tấm lòng thiện nguyện đều rất mong muốn làm một việc gì đó để giúp đỡ cho đồng bào, những người gặp hoạn nạn khó khăn, và không phân biệt là ca sĩ hay là dân thường, nhà hảo tâm hay là các tổ chức cá nhân có chức năng vận động và thực hiện nhiệm vụ nhân đạo. Việc ca sĩ Thủy Tiên đứng ra kêu gọi, vận động nguồn nỗ lực hỗ trợ nhân dân kịp thời trong lúc khó khăn, lặn lội đến tận nơi để chia sẻ, giúp đỡ đồng bào là điều rất đáng hoan nghênh và chúng ta cần phải trân trọng. Và có lẽ không nên quá khắt khe khi một người có tấm lòng nhân hậu như vậy đã đứng ra giúp đỡ đồng bào của mình lúc gặp khó khăn. Vì khi động được rất nhiều hay là ít là do uy tín của từng cá nhân, tập thể. Vận động được nhiều thì sẽ có nhiều người được giúp đỡ và sẽ có nhiều cơ hội hơn để giúp đỡ cho người khác. Tuy nhiên, một cá nhân đứng ra làm thì sẽ gặp rất nhiều rủi ro và vô cùng vất vả. Đặc biệt với nguồn tiền rất lớn thì sức của một người không thể làm được hết. Còn về mặt pháp luật thì họ không vi phạm điều gì. Theo Bộ luật dân sự, họ là người trung gian để đem vật chất, tiền bạc của người khác tin tưởng, gửi gắm cho họ đến cho những người họ cần nhận, tức là họ được ủy thác và theo luật là được phép. Họ không đại diện cho tổ chức nào nên họ hoàn toàn có quyền làm việc đó. Và vấn đề là làm như thế nào để số tiền người khác ủy quyền họ đến đúng người, đúng nơi và không bị lợi dụng. Vì thực tế đã có trường hợp lợi dụng nguồn tiền từ thiện này. Mặt khác, nếu nguồn tiền đó phân phối không công bằng, không có tiêu chí rõ ràng như các tổ chức nhân đạo đang làm, thì sẽ phát sinh rất nhiều tiêu cực trong xã hội, thậm chí phát sinh sự mất đoàn kết của nhân dân trong cộng đồng. Khi người được, người không, họ sẽ phân bi, và chưa nói đến việc sẽ hỗ trợ cái gì cần trước mắt và cái gì cần lâu dài. Nhưng tôi nghĩ rằng những cái trường hợp như này thì những người làm từ thiện sẽ suy nghĩ làm như thế nào để giúp đỡ được nhiều người mà không bị mang tiếng nhất. Và tôi luôn hy vọng ca sĩ Thủy Tiên sẽ chọn được cho mình cách làm tốt nhất. Nghị định 64 của Chính phủ về việc vận động tiếp nhận phân phối, sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện hỗ trợ người dân khắc phục khó khăn do thiên tai chỉ quy định 3 tổ chức được quyền tiếp nhận nguồn tiền hỗ trợ. Vậy thì theo bà có nên quy định cho các cá nhân được thực hiện việc này để công tác từ thiện nhân đạo có sức lan tỏa lớn hơn hay không? Nghị định 64 thực chất là để áp dụng cho các tổ chức được nhà nước giao thực hiện nhiệm vụ nhân đạo, và đó là một hình thức quản lý của nhà nước đối với các tổ chức có nhiệm vụ được giao như là Mặt trận Tổ quốc, Hội chữ thập đỏ Việt Nam, các quỹ xã hội từ thiện, và không áp dụng cho cá nhân. Và nếu lấy Nghị định 64 áp vào trường hợp của cô Thủy Tiên là không đúng. Nghị định 64 đã ban hành từ lâu rồi và đến nay thì cần phải sửa đổi một số điều. Đó là nghị định giúp cho nhà nước quản lý tốt các nguồn viện trợ, nguồn đóng góp của cộng đồng để không bị thất thoát và lợi dụng. Và đặc biệt vận động phân phối đến đúng người, đúng nơi, đúng chỗ và hiệu quả. Nghị định 64 thì vẫn có điểm khuyến khích những cá nhân có thể tham gia làm công tác thiện nguyện và cũng phải tôn vinh họ nếu như họ làm đúng, không vi phạm, đặc biệt là không bị lợi dụng. Và nếu họ làm đúng quy định của pháp luật thì không làm gì sai, thì mình phải khuyến khích và tôn vinh những người như họ. Cứu trợ những gì người dân cần và không phải những gì mình có. Câu chuyện lũ lụt ở miền Trung và cả nước kêu gọi ủng hộ miền Trung đã diễn ra rất nhiều lần và từ nhiều năm nay. Nhưng cách thức tiếp nhận ủng hộ, hỗ trợ như cũ khiến rất nhiều trường hợp người dân không được hỗ trợ kịp thời trong những trường hợp cấp bách như là thiên tai bão lũ. Vậy thì theo bà cần phải thay đổi cách thức thực hiện như thế nào?
Thật sự thì đúng là năm nào nước ta cũng có những nơi xảy ra thiên tai, và mỗi lần như thế người dân cả nước đều mong muốn được đến để trợ giúp bằng những hình thức khác nhau. Đó cũng là nhu cầu chính đáng. Nhưng theo quy định về cứu trợ quốc tế thì có 3 nguyên tắc cần phải tuân thủ. Nguyên tắc thứ nhất là không phân biệt đối xử với những người ở những vùng như xảy ra thảm họa. Thứ hai là không được tạo áp lực những người tại đó, kể cả nạn nhân, kể cả chính quyền và các lực lượng. Và nguyên tắc cuối cùng là giúp những gì họ cần thay vì giúp những gì mình có. Chính vì thế thì phải có những tổ chức chuyên nghiệp làm công tác này và có sự điều phối của chính quyền, các lực lượng chức năng, đặc biệt là các tổ chức như là Hội chữ thập đỏ, là tổ chức chuyên nghiệp trong công tác nhân đạo. Và nếu làm tự phát thì rất dễ xảy ra các rối loạn. Như hiện nay ở Quảng Bình đã có rất nhiều đội vào để cứu trợ, nhưng phương tiện thì không có. Điều kiện tiếp cận các gia đình, các địa điểm cần thiết cũng rất khó khăn. Từ đó thì nơi tiếp nhận dễ thì nhận được nhiều hỗ trợ, còn những chỗ khó khăn và rất cần thì lại không có gì. Chính vì thế thì vẫn cần thiết phải liên hệ với chính quyền địa phương, các cơ quan đầu mối như là Ban Cứu trợ, Mặt trận Tổ quốc, Hội chữ thập đỏ và các đoàn thể để cùng nhau thực hiện tốt nhiệm vụ này. Và trong buổi làm việc với Quảng Trị ngày hôm qua thì Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình và Thượng tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng lưu ý việc phát hiện một số lãnh đạo địa phương cấp cơ sở chia lương khô cứu trợ cho nhân dân như làm quà. Theo bà thì đây có phải là nguyên nhân khiến người dân mất niềm tin và không tin tưởng vào các tổ chức cứu trợ hay không? Cái này thì là cá biệt từ vài cá nhân ở cơ sở, có thể chính gia đình họ cũng cần và họ cũng không nghĩ việc làm đấy ảnh hưởng đến hình ảnh của cán bộ và chính quyền. Tôi nghĩ rằng miệng lương khô không phải là quá to tát mà họ có lấy về cho gia đình mình. Thế nhưng cũng phải rút kinh nghiệm, việc này đã làm các lực lượng liên quan quán triệt. Lương khô là hàng chính phủ hỗ trợ cho các tỉnh, dù các tổ chức cộng đồng tham gia rất nhiều và so với sự hỗ trợ của chính phủ là rất nhỏ bé. Nguồn lực ở địa phương và hỗ trợ của chính phủ mới là chủ yếu, và nếu không có thì người dân không được an toàn như bây giờ. Và ở đâu có tiêu cực thì phát hiện, chấn chỉnh, xử lý ngay, nhưng không vì thế mà nhân dân không tin vào chính quyền và phủ nhận những nỗ lực của chính họ. Và trong lúc tất cả những người dân đang hướng về miền Trung thì bất kỳ hành động nào là tuy là nhỏ đều trở thành vấn đề mang bức xúc cho xã hội. Nhưng tôi nhắc lại rằng đây là trường hợp cá biệt chứ không phải là phổ biến. Thật sự thì trận lũ này gây hậu quả rất lớn và thiệt hại ngay chính lực lượng đi cứu nạn và người dân ở đó. Và nên chính quyền cũng như quân đội với trách nhiệm rất lớn, họ đã làm hết sức mình. Và để giám sát công tác cứu trợ thì chính phủ cũng đã giao cho các cơ quan chức năng với phương châm 4 tại chỗ. Ở nơi xảy ra thiên tai thì chính quyền và lực lượng cứu hộ, cứu nạn phải thực hiện công tác cứu hộ, cứu nạn, nhưng đồng thời phải giám sát những công việc có liên quan. Còn ở quy mô rộng hơn, một vùng hay một tỉnh thì chính phủ có lực lượng để chỉ đạo thực hiện công tác cứu hộ, đồng thời giám sát, đó là các tổ chức Mặt trận Tổ quốc, Hội chữ thập đỏ, các tổ chức chính trị xã hội, nhằm tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra. Đại biểu Quốc hội chia sẻ, câu chuyện của ca sĩ Thủy Tiên có lẽ sẽ đưa vào sách giáo khoa để giáo dục cho trẻ nhỏ. Chia sẻ với phóng viên bên lề kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, thì nhà đại biểu Quốc hội đã bày tỏ sự đồng tình với hành trình thiện nguyện giúp đỡ đồng bào miền Trung ảnh hưởng bởi lũ lụt của ca sĩ Thủy Tiên. Nhưng các đại biểu cũng khuyên Thủy Tiên nên phối hợp với các tổ chức để hoạt động từ thiện có cách hiệu quả hơn. Hoan nghênh tinh thần của ca sĩ Thủy Tiên. Chia sẻ với phóng viên thì ông Bùi Sĩ Lợi, Phó chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội, rất hoan nghênh nhân dân cả nước, nhất là những nhà hảo tâm, kêu gọi mọi thành phần để có được những khoản ủng hộ cho nhân dân như trường hợp của ca sĩ Thủy Tiên. Tuy nhiên thì theo ông Lợi, việc cung góp ủng hộ của nhân dân nên thông qua một số tổ chức để người ta điều tiết sao cho không trùng lập và đến tận nơi của những người có nhu cầu. Hiện nay thì chúng ta có 2 tổ chức quan trọng là Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Hội chữ thập đỏ Việt Nam hoàn toàn có thể tiếp nhận của các tổ chức cá nhân ủng hộ. Và thông qua 2 tổ chức này thì chúng ta sẽ chuyển đến người dân một cách chính xác và đúng người, đúng chỗ, đúng lời và đúng lúc, ông Lợi chia sẻ thêm. Và đánh giá cao hành động của Thủy Tiên khi kịp thời vào trong rốn lũ miền Trung, chia sẻ với khó khăn của người dân. Tuy nhiên thì theo ông Lợi, trong công tác thiện nguyện rất cần một trung tâm điều hành để tránh tình trạng nơi có nơi không. Và là một công dân Việt Nam thì tôi hoan nghênh tinh thần của ca sĩ Thủy Tiên. Nhưng tôi đề nghị việc tiếp tục kêu gọi vận động nên thông qua một tổ chức để cùng với Thủy Tiên đưa số tiền cứu trợ đó nhanh nhất, kịp thời nhất, chính xác nhất
đến với các đối tượng cần cứu trợ. Ông Lợi chia sẻ thêm, nên khuyến khích các cá nhân tham gia hỗ trợ đồng bào bị thiên tai. Đại biểu Lê Thanh Vân cũng đánh giá cao hành động của ca sĩ Thủy Tiên. Ông Vân cho rằng nên khuyến khích các cá nhân chung tay với nhà nước hỗ trợ đồng bào bị thiên tai, vì nguồn lực nhà nước có hạn và chúng ta có thể phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách, tương thân tương ái, khơi dậy truyền thống yêu nước thương nòi của dân tộc ta. Những tấm gương như vậy có tính chất lan tỏa trong xã hội rất cao. Những thực tiễn đó có thể đưa vào giáo trình để dạy cho trẻ em về tình yêu thương và đùm bọc lẫn nhau, ông Vân nói. Về quy định các tổ chức cá nhân làm từ thiện thì ông Vân cho rằng chủ thể có quyền huy động nhưng cần phải đăng ký. Chẳng hạn như cách thức của Thủy Tiên, đây là một thực tiễn mà chúng ta cần phải xem xét. Và tôi nghĩ rằng Thủy Tiên và nhóm của mình không đi ban phát một cách bừa bãi. Họ sẵn sàng chịu trách nhiệm trước những nhà tài trợ quyên góp vào quỹ đó cho họ. Và chắc chắn họ sẽ sẵn sàng minh bạch, ông Vân nêu vấn đề. Và theo ông Vân thì không nên quá máy móc quy định chỉ có tổ chức nhà nước, tổ chức xã hội, tổ chức kinh tế mới có quyền kêu gọi ủng hộ từ thiện, mà mỗi cá nhân thì đều có quyền, nhất là những người có tên tuổi, địa chỉ, uy tín trong xã hội. Họ chỉ cần đăng ký để ràng buộc trách nhiệm mà thôi. Và bên cạnh đó thì việc đăng ký cũng bảo toàn cho các chuyến đi. Chẳng hạn như tôi thấy nhóm của Thủy Tiên đi vào trong các vùng lũ, rất cần có sự hỗ trợ về mặt chuyên môn của các hoạt động cứu trợ, cứu nạn để hướng dẫn cho họ, ông Vân nói thêm. Và ông Vân cũng khuyên ca sĩ Thủy Tiên nên lưu giữ lại các bằng chứng để sau này khi lũ lụt hết thì những ai chưa cứu hành vi có minh bạch hay không thì Thủy Tiên có căn cứ để giải trình. Và tôi nghĩ rằng đây cũng là một cái lo xa. Nhưng cũng nhiều bạn nói rằng khi người ta đã gửi tiền quyên góp cho Thủy Tiên thì người ta cũng đã ủy thác rồi thì sẽ tin tưởng, ông Vân nhấn mạnh.